Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong thế giới rộng lớn và đầy biến động của Kiếm Lai, nơi mỗi nhân vật đều mang trong mình một câu chuyện, một số phận, Mã Khổ Huyền hiện lên như một hình tượng độc đáo và đầy mâu thuẫn. Một thiên tài tu luyện cô độc trong thế đạo này, rốt cuộc đã phải trải qua những gì mà khiến cả chính tác giả cũng phải cảm thấy áy náy với cái kết của hắn như vậy. Mã Khổ Huyền sẽ rời khỏi Ly Châu Động Thiên sau sự kiện mất đi người thân nhất là bà nội. Hắn chính thức đặt chân lên con đường báo thù. Sau lần xuất hiện này thì khả năng rất lớn là xuyên suốt cả phần 2 Kiếm Lai 3D thì thiếu niên này có thể nói là không có đất diễn nữa. Chính vì thế ở video này mình sẽ tổng hợp lại tất tần tật về nhân vật Mã Khổ Huyền để đề phòng trường hợp các bạn đã quên mất hắn khi lần nữa xuất hiện trên phim nhé. Cũng giống như Nguyễn Tú, đều là thần linh chuyển thế, ký ức sẽ thức tỉnh dần dần theo sự tăng trưởng về tu vi và cảnh giới. Và có thể khẳng định là khi ký ức trước khi chuyển thế thức tỉnh hoàn toàn, thì Mã Khổ Huyền hoặc là Nguyễn Tú vẫn sẽ là chính mình mà không trở thành thần linh của kiếp trước. Mặc dù không phải là một trong 12 vị trí cao giống Nguyễn Tú là hỏa thần chuyển thế, nhưng Mã Khổ Huyền cũng là một vị thần đứng đầu một ti trong lôi bộ chính thần. Mình sẽ nói tóm gọn lại cho những ai chưa biết thì lôi bộ chính thần là bộ trưởng quản việc trừng phạt và chiến đấu của thiên đình, đại diện đứng đầu là người cầm kiếm, bây giờ được biết đến với thân phận là kiếm linh. Nói dễ hiểu hơn thì Mã Khổ Huyền sở hữu chiến lược và khả năng sát phạt đều thuộc dạng top đầu thiên đình. Trước thời điểm Ly Châu Động Thiên phải gánh chịu thiên kiếp thì những năm sinh sống tại nơi này, Mã Khổ Huyền trong mắt người nơi đây là một đứa trẻ ngơ ngơ ngác ngác. Bà nội hắn thì tính tình cay nghiệt, cha hắn là loại người có mới nới cũ, đến mẹ hắn cũng không phải dạng người hiền lành gì. Cho nên, Mã Khổ Huyền từ bé đã bị người đồng trang lứa bắt nạt, người ta mắng hắn, đánh hắn thì hắn cũng không phản kháng lại. Quần áo hay giày mới cũng chẳng thể tiếp tục mới được sau khi đứa trẻ này ra khỏi nhà. Như vậy là nhà nghèo như Trần Bình An thì cả ngày phải lo kiếm ăn nên không chơi đùa được với bạn cùng lứa. Lại thêm tiếng xấu là sinh vào ngày không tốt, khác cha khác mẹ nên càng bị xa lánh. Còn Mã Khổ Huyền thì nhà giàu nhất phố, đầy đủ người thân nhưng vì người thân tính nết không tốt đẹp gì nên đến cuối cùng cũng chẳng chơi đùa được với ai. Ngoài miệng thì nói mình coi những kẻ khác là không đáng giá, khiến mình phải mất công liếc mắt, nhưng cũng chính miệng lại nói ra bản thân đã coi trọng Trần Bình An từ rất sớm, coi là người trong đồng đạo, cực kỳ muốn cùng Trần Bình An làm chí hữu. Điều đó chứng tỏ rằng Mã Khổ Huyền sâu trong nội tâm cũng muốn có bằng hữu, cũng muốn có người đồng hành trên con đường truy tìm đại đạo của bản thân. Cho nên, có thể nói, nếu chỉ xét về mặt tâm tính thì kẻ này cho đến cuối cùng cũng là một người cô đơn. Thế nhưng, có một điều tương đối khó lý giải là Mã Khổ Huyền lại cực kỳ muốn sở hữu Vương Chu, khác biệt hoàn toàn với Lưu Tiện Dương ở chỗ là Lưu Tiện Dương thích chị Khuê một cách vô căn cứ, là do nhân duyên tuyến của thanh niên này đã bị người khác dùng thủ đoạn tác động vào, cho nên mới bị ảnh hưởng đến tình cảm như vậy. Còn Mã Khổ Huyền thì khác, không rõ lý do hắn muốn sở hữu Vương Chu để làm gì, khi mà hắn hoàn toàn không cần thứ gọi là đại cơ duyên ở trong Ly Châu Động Thiên thì vẫn có thể nhẹ nhõm đạt đến 14 cảnh. Có lẽ trong trường hợp này thì cứ đổ hết sự vô lý cho tình yêu là được, bởi vì tình cảm là thứ vừa vô lý vừa khó đoán như vậy, nên tốt hơn hết vẫn là bàn luận về tu vi, cảnh giới và thần thông cùng thuật pháp thì sẽ dễ hiểu hơn. Mã Khổ Huyền sau khi rời khỏi Ly Châu Động Thiên rồi cùng với sư phụ của hắn là Dư Thị Vụ quay về Chân Võ Sơn thì đã chính thức trở thành một binh gia tu sĩ. Hắn nhanh chóng nổi tiếng khắp Bảo Bình Châu với tư cách là một thiên tài tu luyện, nào là một năm phá 3 cảnh, đánh các thiên tài khác như ông đánh cháu trai. Mỗi lần xuất thủ thì Mã Khổ Huyền đều ra tay cực kỳ tàn nhẫn, kể cả là sư huynh đệ đồng môn đã có gan dám hướng Mã Khổ Huyền khiêu chiến thì đều phải chuẩn bị sẵn tinh thần nhẹ thì tàn phế, nặng thì mất mạng. Còn những người bị Mã Khổ Huyền khiêu chiến cũng có hai kết quả là đăng xuất hoặc người thân đăng xuất trước rồi đến mình bị đăng xuất. Quả thật là sát tính của tên thiên tài tu luyện này quá mạnh. Lần thứ hai gặp lại Trần Bình An thì cũng là chuyện của hơn một năm sau đó rồi. Khi này, Trần Bình An đã lấy tư thế võ phu 3 cảnh mạnh nhất để bước lên 4 cảnh, còn Mã Khổ Huyền đang là 5 cảnh binh gia tu sĩ. Giờ đây, hắn đang du lịch giang hồ để tìm thời cơ đột phá lên 6 cảnh. Oan gia ngõ hẹp gặp nhau, cả hai đều hết sức đỏ mặt. Mã Khổ Huyền vẫn còn cay cú vụ suýt mất mạng trong trận đánh tại Thần Tiêm Mộ lần trước, nên lần gặp nhau lần này, hắn chỉ dùng sức mạnh thể phách để đánh với Trần Bình An. Nhưng mà đối thủ của hắn cũng đã khác xưa rồi, không phải là thiếu niên quê mùa mới tập võ được mấy ngày, đánh nhau hoàn toàn dựa vào sức mạnh và phản xạ của cơ thể nữa. Bây giờ, Trần Bình An đã học xong 3 chiêu thức của Thôi Thành, là một vị 10 cảnh thần đến đỉnh phong rồi, dám xem nhẹ hắn thì chắc chắn ăn đủ đau khổ. Kết quả là Dư Thị Vụ lại một lần nữa phải xuất thủ can thiệp vào trận chiến, nếu không thì Mã Khổ Huyền sẽ không chịu nổi đòn tiếp theo của Trần Bình An. Đáng thương cho thiên tài này vẫn còn tưởng mình đánh ngang tay với Trần Bình An, hắn cứ nghĩ rằng nếu không phải sư phụ cản tay mình đúng lúc thì mình có thể ăn tươi nuốt sống được đối thủ. Cho đến lần tiếp theo có thể đụng độ Trần Bình An cũng là chuyện của hơn 16 năm sau. Bây giờ tại Hạo Nhiên đã có một bảng xếp hạng chiến lược thế hệ trẻ tuổi, trong đó có danh sách 10 người đứng đầu và danh sách 10 người dự khuyết. Ninh Diêu là người đứng đầu top 10 người.
Còn Mã Khổ Huyền là người đứng đầu bảng xếp hạng 10 người dự khuyết. Về phía Trần Bình An, hắn là người xếp thứ 11 tại danh sách 10 người đứng đầu. Điều này thật kỳ quái đúng không các bạn? Bảng xếp hạng chiến lược top 10 tự nhiên lại lòi ra một người xếp hạng 11 tên là Trần Thập Nhất, cũng chính là chữ khắc trên con dấu mà Tề Tĩnh Xuân tặng Trần Bình An đấy. Bảng xếp hạng này do Châu Tử, người được mệnh danh là âm dương gia tu sĩ 14 cảnh đỉnh phong tạo ra, cho nên uy tín khỏi phải nghi ngờ. Để Trần Bình An xếp hạng 11 giống như là nói ra một chuyện, lấy Trần Bình An làm tiêu chuẩn để lên hạng, đánh thắng được hắn thì có thể vào bảng xếp hạng top 10 chiến lược thế hệ trẻ tuổi. Chung quy mình nói dài dòng như thế để làm gì? Vì Mã Khổ Huyền đã tìm đến mấy người ở top 10 kia combat thử rồi. Hắn nhận định toàn là kiểu có tiếng mà không có miếng. Đánh sinh tử thì Mã Khổ Huyền chắc chắn ăn được mấy khứa top 5 trở xuống. Thế là thanh niên này tự tin lắm, cảm giác như gặp Trần Bình An bây giờ là có thể thoải mái chà đạp đối thủ luôn. Và lần có cơ hội lớn nhất để đánh trọng thương Trần Bình An là khi mà Lạc Phách xâm vấn kiếm chính Dương Sơn của Viên Chân Hiệt. Khi đó ngoài Mã Khổ Huyền nhìn chăm chăm sự kiện này thì cũng có Châu Tử tính toán, sẵn sàng cho Trần Bình An lúc đang ở đỉnh cao của nhân sinh thì phải chịu trọng thương chạy trốn giữ mạng. Nếu lần này Mã Khổ Huyền xuất thủ thì có khả năng sẽ là nhân tố mấu chốt đưa Trần Bình An vào tuyệt cảnh, nhưng ở đời không có chữ nếu, cơ hội này bị bỏ qua thì lần sau gặp mặt giữa hai người cũng là lần kết thúc nhân quả giữa hai nhà Trần và Mã. Trận chiến kết thúc ân oán này quả là vô cùng đặc sắc, cực kỳ mãn nhãn, đỉnh cao của thuật pháp binh gia tu sĩ cũng chỉ có thể phát huy đến cực điểm ở trong tay Mã Khổ Huyền. Lúc này, Mã Khổ Huyền đã là binh gia tu sĩ tiên nhân cảnh, tương đương với 12 cảnh. Còn Trần Bình An là võ phu 10 cảnh phi chân, kiếm tu tiên nhân cảnh với hai thanh bản mệnh phi kiếm là Lung Trung Tước và Tỉnh Trung Nguyệt. Ngoài ra, còn cầm theo tiên kiếm Dạ Du. Kết quả cuối cùng sau một trận chiến khốc liệt với những màn combat cực kỳ mãn nhãn là Mã Khổ Huyền mang theo vẻ mặt giải thoát để mà dùng một điểm chân linh cuối cùng đi chuyển thế. Hắn đã chính thức thoát khỏi số phận làm thần linh chuyển thế, từ kiếp sau là có thể thực sự trở thành nhân loại thuần túy. Còn Trần Bình An thì ngã một cảnh võ phu, tinh kiếm Dạ Du cũng phải đúc lại hoàn toàn, ra người pháp bảo của hắn cũng phải lần nữa tế luyện lại, cảnh giới kiếm tu cũng ngã mấy cảnh liền. Dù cho thê thảm như vậy nhưng trong lòng Trần Bình An vẫn thầm cảm thấy may mắn, vì trong dự tính của mình thì đại giới bỏ ra cho trận chiến này còn phải lớn hơn nữa. Như vậy là kết thúc vai trò của Mã Khổ Huyền tại Kiếm Lai. Nhân vật được tác giả tạo ra với mục đích ban đầu là để làm đối trọng chính với Trần Bình An, nhưng bởi vì bố cục của Kiếm Lai càng viết thì càng lớn, nhẹ thì liên quan đến sự tồn vong của hai tòa thiên hạ, mà nặng thì là sự tồn tại của cả thế giới. Cho nên, mối thù giữa hai gia tộc đặt vào hoàn cảnh đó nó trở thành quá mức nhỏ bé. Đến cuối cùng thì mục đích tồn tại của bản thân là gì cũng khó mà nói được, ngay cả tác giả cũng cảm thấy áy náy với nhân vật này. Mặc dù xuất hiện không nhiều, biểu hiện cũng ít ỏi, nhưng cá nhân mình cảm thấy Mã Khổ Huyền quả thật là một nhân vật cực kỳ có chiều sâu về mặt nhân tính. Chính vì thế, sự giải thoát cuối cùng của Mã Khổ Huyền cũng xem như không chỉ đơn thuần là một kết thúc mà còn là tiếng nói phản kháng số phận của hắn, một sự phản kháng đối với tác giả hay thậm chí với cả thế giới Kiếm Lai. Vậy, còn ý kiến của các đạo hữu về nhân vật này như thế nào? Comment dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!